bạn, hôm nay cùng tôi review một loại kẹo này rất là ngon mà tôi rất là yêu thích luôn. Đó chính là kẹo này. Tự nhiên tôi mua về á, tôi gửi hàng, tôi cho mấy bà coi shop của tôi nè. Đó, mấy bà thấy shop của tôi chưa? Bán đó. Cái tự nhiên tôi mua kẹo này về gói hàng nè. Cái tôi mua kẹo này về gói hàng, cái tự nhiên tôi thèm mới, tôi cũng tôi lấy một cây tôi ăn thử. Đây nha, một cây của nó là cái này, nhưng mà tôi ăn mất một miếng rồi. Nó rất là ngon luôn, nó dẻo, nó dai, nó béo, ngon cực kỳ luôn. Bạn nào muốn ăn mình đưa cái hãng cho các bạn coi nhé. Ngon, nó ngon lắm luôn đấy. Ngon nữa. Ngon không? Bạn nào mà muốn mua về ăn thử, mua loại này, hai loại này. Loại này ngon thiệt luôn á. Mình nói thiệt luôn, mà không biết luôn, ngon. Nó rất là ngon luôn. Ngon, ăn cay nữa. Thôi ăn ớt thôi mọi người, cả hôm thôi hết có để có hàng. Mời bạn nghe nó to chừng này, mời bạn. Ngon. Mới chơi về nè, xinh không? Ngon. Ăn. Xinh không? Mời bạn. Nó quá là ngon, nó ngon xuất sắc rồi. Nó ngon, cực kỳ ngon. Nó bé, nó giòn, dẻo da, nó cho mình ngon cực kỳ. Tôi rất là thích ăn luôn.